Bác sĩ ơi, có phải tôi hết cách cứu rồi không? Có phải tôi sắp bị liệt rồi không? Bác sĩ, cầu xin ông giúp tôi không thể bị liệt được. Tôi mới có hơn 40 tuổi thôi. Đang là lúc phấn đấu, chủ yếu là nếu tôi bị liệt thì Quế Hương sẽ bỏ tôi mất, và lại nếu liệt thì mọi sinh hoạt đều ở trên giường. Để Quế Hương thấy cảnh đó, thà tôi đăng xuất luôn cho xong. Chữa được mà, ha ha ha. Ông nói thế tôi càng không yên tâm, Đồng Chí à, ông phải tin bác sĩ chứ. Bác sĩ nói chữa được là dù khó khăn đến mấy cũng chữa được. Trương Ái Minh càng khóc dữ dội hơn. Khó khăn tức là hết cách cứu rồi còn gì. Tôi còn có việc, tôi về văn phòng trước đây. Anh bây giờ có rảnh không? Mẹ cũng sắp tan làm rồi. Tính ra thì chắc anh cả với anh hai cũng sẽ đến. Anh có thể giúp tôi đến tiệm cơm nhà nước mua ít đồ ăn được không? Trương Thúc cần ăn thanh đạm một chút. Chờ Hoắc Tiêu đi rồi, Lăng Vãn lại nhìn sang bác sĩ Tiền đang phụ trách cho Trương Ái Minh. Bác sĩ Tiền, tôi muốn trấn an tinh thần của Trương Thúc một chút. Tình hình của ông ấy lát nữa tôi sẽ qua văn phòng của ông. Cùng với hai vị chuyên gia này, chúng ta bàn bạc kỹ hơn được không? Được, tôi cũng thấy Trương Ái Minh có vẻ hết cách cứu rồi. Đến cả chuyên gia mời riêng đến cũng mang vẻ mặt này. Thật sự là... Chờ bác sĩ Tiền đi rồi. Giáo sư Chu, Trương Thúc của cháu nhờ cả vào ông. Có chuyện gì đợi cháu quay lại rồi nói. Giáo sư Trần, có đi vệ sinh không? Chúng ta cùng đi. Được, đúng lúc tôi cũng muốn đi. Hai người ra khỏi phòng bệnh. Chắc chắn xung quanh không có ai. Lăng Vãn liền hỏi. Giáo sư Trần, ông nói thật cho cháu biết tình hình bố dưỡng cháu rốt cuộc thế nào. Nếu chúng ta mà đến muộn 2 ngày là ông ấy có thể xuất viện rồi. Cột sống thắt lưng có chút vấn đề. Lát nữa tôi châm cứu vài mũi là ổn thôi. Xương sống không có vấn đề gì. Phần lớn những cơn đau của ông ấy là do ảo giác tâm lý, nên mới khiến bác sĩ ở đây chẩn đoán sai. Giáo sư Trần, hai người có thể cứ coi như chẩn đoán của bác sĩ bệnh viện là đúng không? Trương Thúc của cháu chắc chắn còn nhiều bệnh khác nữa. Mọi người hãy ở lại bệnh viện một thời gian, giúp chú ấy chữa dứt điểm các bệnh trên người. Tiện thể cũng khám và chữa cho mẹ cháu luôn. Đồ tiếp tế những năm qua ở chuồng bò của mọi người cháu sẽ lo hết. À, vậy để tôi bàn bạc với lão Chu một chút nhé. Mọi người cứ bàn bạc kỹ đi ạ. Quyết định thế nào cháu cũng chấp nhận. Đúng rồi, Dượng nhỏ của cháu sao rồi à? Liệu có thể nhân cơ hội này làm phẫu thuật cho chú ấy luôn không? Sức khỏe của ông ấy cũng tạm ổn. Làm phẫu thuật cũng được nhưng nên nghỉ ngơi thêm một tuần nữa. Vợ chồng họ là người bên phía vũ trang, xin từ công xã về. Đương nhiên là họ rất sẵn lòng đến bệnh viện. Như vậy cơ thể cũng được nghỉ ngơi đôi chút. Hai người đi vệ sinh xong quay lại. Giáo sư Trần liền gọi giáo sư Chu ra ngoài. Lão Chu, tôi nói với ông chuyện này. Trương Học Minh thấy vậy thì lòng dạ nguội ngắt. Đầu tiên là Vãn Vãn và bác sĩ ra ngoài nói chuyện riêng. Bây giờ bác sĩ lại tự ra ngoài bàn bạc. Xem ra không phải là chuyện bị liệt hay không, mà là sắp đăng xuất đến nơi rồi. Chú Trương, chú đừng khóc, đừng lo, chú thực sự không sao đâu. Bác sĩ bảo nếu chú mà đến muộn 2 ngày là có thể xuất viện luôn rồi. Nhưng mà chú biết đấy, anh hai hôm nay đi báo án rồi, nên dù chú có khỏe cũng phải nằm trên giường giả vờ bệnh, phải khiến người ở nhà máy và cục đều cảm thấy bệnh tình của chú đặc biệt nghiêm trọng, nên hãy ở lại đây thêm vài ngày. Muốn ăn gì cứ ăn, muốn uống gì cứ uống. Chúng ta cứ coi như là đi điều dưỡng đi. Vãn Vãn, chú Trương biết mà. Khổ thân con bé phải vắt óc ra để lừa mình. Đúng lúc này, đại diện lãnh đạo nhà máy cơ khí đi tới. Lão Trương, ông sao rồi? Nhà máy biết ông bị thương. Các lãnh đạo đều rất quan tâm đến ông. Công đoàn và văn phòng nhà máy chúng tôi đại diện cho lãnh đạo và toàn thể công nhân viên đến thăm hỏi và động viên ông. Phòng bệnh cán bộ cơ à? Cấp bậc như mình còn chẳng được ở. Vậy mà lão Trương lại được ở. Trước đây cứ tưởng ông ấy ngốc khi đi nuôi con gái hộ người khác, nhưng rõ ràng là quá khôn. Ái cha, sao mọi người lại đến đây thế này? Tôi thật sự cảm ơn các lãnh đạo đã nhớ đến. Mời ngồi. Tôi đi pha trà. Không cần phiền đâu, tôi ngồi một lát rồi đi ngay. Cần chứ, ông ngồi đi, tôi quay lại ngay. Nói xong bà ấy vội chạy khỏi phòng bệnh. Đây chính là nhân tình. Thế thái đấy chủ tịch Khâu, tôi chẳng còn sống được bao lâu nữa. Sau khi tôi đăng xuất, công việc của tôi cứ để Quế Hương sắp xếp, bà ấy bảo ai tiếp quản thì là người đó. Nếu con trai, con gái tôi có đến đòi việc thì cũng đừng để ý tới chúng. Lão Trương, ông nghĩ nhiều rồi.
Làm gì đến mức nghiêm trọng thế chứ? Ông cứ yên tâm dưỡng bệnh. Nghe nói con rể ông đã mời chuyên gia đến rồi. Ông phải có lòng tin vào bản thân chứ. Trước mặt tôi họ đều bảo không sao, nhưng quay lưng đi lại hỏi dồn dập về bệnh tình. Lại còn bảo tôi muốn ăn gì cứ ăn, muốn uống gì cứ uống. Đã bảo muốn ăn gì cứ ăn, muốn uống gì cứ uống thì... Lão Trương kỹ thuật giỏi thế này thật là đáng tiếc. Đợi Lăng Vãn quay lại, lãnh đạo gọi cô ấy ra ngoài, hỏi riêng về tình hình của Trương Học Minh. Bác sĩ nói bị thương ở cột sống. Viện trưởng nói điều trị rất khó khăn, nhưng dù sao cũng vẫn còn một chút hy vọng. Trong lúc nói chuyện, cô ấy nhét vào lòng Phó Chủ tịch Công đoàn một cây thuốc lá. Cây Trung Hoa đặc cung này, chủ trương của cháu đang bệnh không hút được. Bột sữa đại mạch ông mang tới chúng cháu nhận rồi, còn thuốc lá thì không dám nhận đâu. Lý do đã được chuẩn bị sẵn, lấy danh nghĩa trả lại để nhét cho mình. Con bé này hiểu chuyện thật. Lăng Vãn thấy ông ấy nhận rồi liền than khổ. Chủ tịch Khâu, chủ trương của cháu đã tận tụy làm việc ở nhà máy bao nhiêu năm nay. Nhà máy phải đòi lại công bằng cho chú ấy. Không thể để cho một thợ kỹ thuật già đã cống hiến cả đời cho nhà máy phải đau lòng. Mỗi một thợ kỹ thuật bậc 7 đều là bảo chứng của nhà máy chúng ta. Ngày mai về tôi sẽ báo cáo với giám đốc. Nhà máy cần gây áp lực cho đồn công an thì sẽ gây áp lực. Đồng chí Tiểu Lăng, người nhà các cháu phải có niềm tin vào nhà máy. Nhà máy nhất định sẽ làm chỗ dựa cho đồng chí của chúng ta. Cảm ơn ông nhiều ạ. Chả trách nhà máy cơ khí lại phát triển tốt thế. Hóa ra là nhờ có người lãnh đạo tốt như ông ở đây. Công nhân nhà máy cơ khí đúng là hạnh phúc thật. Sau khi tiễn lãnh đạo nhà máy cơ khí đi, Trương Hồng Bân dẫn theo các đồng chí bên cục an ninh. Trương Hồng Kỳ dẫn theo ông bà ngoại và mọi người kéo đến rầm rộ. Đứa nào đánh dượng hai của tôi, lão tử phải xử lý hắn. Có các đồng chí cục an ninh ở đây rồi, cần đến lượt cháu chắc. Bây giờ là xã hội mới, phải tin tưởng vào tổ chức. Tổ chức nhất định sẽ đứng ra đòi lại công bằng, làm chủ cho quần chúng nhân dân. Hàm ôm. Đồng chí nhỏ, cháu phải nghe lời người đi trước. Các chuyện đừng có chỉ nghĩ đến việc dùng bạo lực, phải học cách tìm đến tổ chức, tìm đến lãnh đạo. Các đồng chí hỏi han tình hình rồi cầm tờ kết quả giám định thương tật nặng của bệnh viện rồi đi. Đúng là rầm rộ thật đấy. Trước kia dám ăn hiếp con gái tôi, lúc trước là vì không muốn ảnh hưởng đến chuyện tái hôn, nên tôi mới phải nuốt cơn giận này vào lòng. Giờ thì bà già này không nhịn nổi nữa rồi. Lăng Vãn đối mặt với bà ngoại đang đằng đằng sát khí. Cô ấy cân nhắc thiệt hơn một chút rồi kéo bà cụ ra một góc rồi thì thầm. Bà ngoại yên tâm, thù cũ nợ mới lần này tính một thể luôn. Nhà họ Lâm, từng đứa một đều phải ngồi bóc lịch rũ xương trong tù. Còn bà già, thối tha nhà họ Lâm đó đâu rồi? Tối hôm đó bà ta không chịu nổi nhiệt nên nhập viện rồi. Hàm ôm. Thế thì đợi bà ta ra viện rồi tính sổ luôn một thể. Nếu đám đàn ông nhà họ Lâm đều bị bắt hết rồi thì để bác cả và mọi người trở về đi. Bà cụ định bảo các con trai, con dâu trở về hết, chỉ để nhị đàn ở lại chăm sóc Trương Ái Linh. Hồng Kỳ và Hồng Bân đều có công việc, không dám làm lỡ việc của bác đâu ạ. Chúng cháu xin nghỉ phép là được. Chăm sóc bố là việc phận làm con nên làm. Cháu cũng xin mặt dày mà gọi bà một tiếng bà ngoại theo mẹ Vãn. Cảm ơn bà đã luôn lo lắng cho bố cháu. Nếu chú Đông Bình ở lại đây sẽ làm lỡ việc tính công điểm của chú ấy mất. Giới hạn của đứa thứ hai đúng là không có giới hạn. Đúng là đồ không biết xấu hổ. Bà ngoại ơi, chúng con lo được cho bố mà. Nhà mình bao nhiêu đàn ông không lo trễ việc đâu. Mỗi người làm thêm một tí là xong phần việc của ông ấy thôi. Cháu đã gọi bà một tiếng bà ngoại thì nghe lời bà, đi làm cho tốt, đừng để cơ quan có ý kiến. Con đứng được mặt ra đó làm gì? Mau về đi, cả lũ chẳng có tí tình ý nào hết. Định đợi dọn cơm cho ăn chắc. Biết giữ thể diện chút đi, định vào viện ăn chưa cả. Tổ tiên mà thấy chắc cũng phải bật nắp mà bỏ ra ngoài vì các người thôi. Thế là toán người đó. Nhà họ Trương đều bị đuổi đi hết rồi. Ông nó à? Tôi cũng đi về đây. Ông đừng về nữa. Ông tuổi cao rồi, đi lại mệt người lắm. Dì với Dượng cũng ở lại đi. Cháu có việc muốn nói. Nhà họ Hoàng cũng không lằng nhằng. Đặt đồ xuống, quay đầu đi ngay. Lâm Huyền đem dự định của mình nói với Hoàng Quế Phân, bà ấy liền quyết định luôn. Để Đoạn Học Phong ở lại, bên đại đội tôi không rút ra được. Sáng sớm mai tôi phải về rồi. Để lát hỏi giáo sư Trần xem khi nào thì làm phẫu thuật cho ông ấy. Lúc đó dì sẽ lại lên. Huyền Huyền,
Dì ơi, cháu cảm ơn dì. Dì xin lỗi con. Trước đây thái độ của dì với con không đúng. Là lỗi của dì, học phong nói đúng lắm. Dì không nên giận lấy sang Uyển Uyển. Đi tìm con bé cứu nó. Là lựa chọn của chính chúng ta, chẳng trách ai được. Chân của học phong chỉ là tai nạn thôi. Hừ, coi như cũng nghĩ thông suốt rồi, não chưa đến nỗi tệ. Chứng cứ rành, phạm nhiều tội cùng lúc. Từng người các người chắc đều nhận án chung thân cả thôi. Người nhà các người đến rồi kìa. Có việc riêng gì thì dặn dò đi, bố. Chú hai, con đã đi tìm Hoàng Quế Hương rồi. Tìm cả nhà họ Trương nhưng họ đòi việc làm và tiền. Cái gì? Họ đòi tiền á? Con đòi cả việc làm. Sao họ không đi cướp luôn đi? Tao phải kiện tụi nó. Đến đây ai sợ ai chứ? Ngọc Cầm, chúng tôi vào đây đều là vì bà đấy. Chuyện này bà nhất định phải lo liệu. Các người là vì tôi sao? Chẳng qua là mượn cớ này để đi gây chuyện. Muốn kiếm chút lợi lộc thôi. Nhưng mà lại lỡ tay rồi chú hai. Tình hình bây giờ là như vậy đó. Nếu chú không bằng lòng thì thôi. Nhưng đừng có trách cháu không giúp bố mẹ mọi người nhé. Phải khẩn trương lên chứ để đến lúc tuyên án. Nhà họ Trương có muốn rút đơn kiện cũng không được nữa. Hai anh em Lâm Thế Quý cuối cùng cũng hoàn thành đơn xin chuyển nhượng. Lâm Ngọc Cầm cầm đơn xin chuyển nhượng công tác. Trong lòng vô cùng phấn khích, bán một suất để anh ta tự tiếp quản. Thật hởi lòng hởi dạ. Cùng lúc đó ở bên cạnh đã nghe lén được toàn bộ cuộc đối thoại bên trong. Cục trưởng lý, đồng chí Trương Ái Minh bị thương nặng. Về khoản viện phí và tiền bồi dưỡng, nhà họ Lâm không hề đền bù một xu. Từ lúc xảy ra chuyện đến nay, nhà họ Trương chưa từng gặp Lâm Ngọc Cầm. Cô ta đang nói dối. Cô ta muốn bán công việc lấy tiền mặt và tẩu tán tài sản. Đây là một vụ án có tính chất cực kỳ tồi tệ. Đồng chí của chúng ta cũng luôn theo sát Lâm Ngọc Cầm. Không thấy cô ta đi tìm nhà họ Trương, có thể khẳng định là cô ta đang nói dối. Các hợp tác xã tín dụng và quỹ tiết kiệm chúng tôi đã thông báo phong tỏa. Toàn bộ tiền gửi dưới tên tất cả người nhà họ Lâm. Hoắc Tiêu yên tâm, sẽ không để người bị hại phải chịu thiệt. Cảm ơn cục trưởng lý. Vợ tôi vì lý do công việc tạm thời chưa thể theo quân. Những việc rắc rối này của nhà cô ấy, hy vọng cục trưởng lý có thể giúp tôi để mắt tới cô ấy. Đợi khi nào tôi được nghỉ phép về thăm nhà, sẽ cùng anh Lương chúng ta tụ tập một bữa. Được, vậy tôi đợi đấy, có điều. Tôi còn có một thỉnh cầu cá nhân hơi quá đáng. Hoắc Tiêu, cậu nói đi, công việc của Lâm Thế Quý là tiếp quản từ bố vợ tôi. Sau khi bố vợ tôi xả thân cứu người, bà nội vì trọng nam khinh nữ đã đuổi vợ và mẹ vợ tôi ra khỏi nhà, còn cướp lấy công việc đưa cho Lâm Thế Quý. Công việc của thợ Lâm là do người được bố vợ tôi cứu giúp đỡ. Họ muốn báo đáp ơn cứu mạng của ông ấy. Hai công việc này, trong điều kiện không xáo phạm quy định chính sách, nếu có thể chuyển lại, tôi hy vọng cục trưởng lý có thể giúp tôi giải thích với các đơn vị liên quan. Đáng lẽ mọi thứ nên được trả lại cho mẹ vợ và người yêu tôi. Đây là chuyện nhỏ. Lát nữa tôi sẽ đi gặp giám đốc của hai đơn vị này để giải thích rõ ràng. Chỉ là việc xưởng có đưa lại cho Lăng Vãn hay không thì tôi không hứa chắc được. Như vậy là đủ rồi. Hai xưởng này anh sẽ tìm người. Vãn Vãn, em chỉ là muốn đòi lại đồ của cha mình. Với tư cách là chồng, anh nên cố gắng giúp em đạt được. Đoạn học Phong muốn rời vào nên đã đổi sang phòng bệnh cán bộ hai người. Phòng này tiện cho cả hai, một người có thể chăm cả hai bên. Hoàng Quế Hương không khỏi cảm thán, đúng là nhờ phúc của Vãn Vãn. Hừ, coi như anh biết điều. Hoắc Tiêu mang cơm đến, bà cụ vừa nhìn thấy mặt anh liền cười rạng rỡ, nắm tay hỏi han không ngớt. Ái cha, cháu ngoan của bà khéo lớn thật, cái mặt điển trai này. Thằng bé này có đôi chân dài thật đấy. Cái vóc dáng này, cái bản lĩnh này nữa. Mẹ à, ăn cơm trước đã, không ăn là nguội mất. Vãn Vãn, đi mời hai vị giáo sư đến ăn cùng đi. Dạ, em đi cùng anh. Mê mơ. Đi tìm viện trưởng, nhờ ông ấy sắp xếp cho hai vị giáo sư trực đêm cho chú Trương. Như vậy họ có thể nghỉ ngơi trong phòng của chú Trương luôn. Dượng hiện tại tạm thời chưa cần phẫu thuật. Giường của Dượng có thể nhường cho hai giáo sư ngủ. Hoắc Tiêu, mê mơ. Hóa ra anh cũng có thể nói nhiều như vậy. Anh cũng có lúc không nghiêm nghị thế này, cũng có thể không lạnh lùng nữa. Có lời của viện trưởng, giáo sư Chu và giáo sư Trần, buổi tối đã có thể đường đường chính chính ở lại trong phòng bệnh của Trương Học Minh rồi. Ngày hôm sau Lăng Vãn không xin nghỉ nữa, đúng giờ đến bưu cục làm việc. Vừa đi làm, cô đã được các đồng nghiệp vây quanh hỏi han. Người yêu em có giúp tìm chuyên gia, nhưng
Chuyên gia nói chỉ có 10% cơ hội bình phục. Vãn Vãn, em đừng lo, chú Trường vẫn còn cơ hội hồi phục mà. Đúng thế, có cơ hội vẫn hơn là không có gì. Việc ở cơ quan em đừng lo. Cứ lo làm nhanh việc trong tay đi. Có việc gì em cứ đi trước. Các bác các cô đến rồi, chúng tôi nhận kiện và thu tiền rồi. Mọi người cứ nhận kiện hàng đi, các chị tốt với em quá. Cảm ơn các chị nhiều nhé. Vậy em không khách sáo đâu, lát nữa em có việc bận thật. Phải qua đơn vị của bố ruột em một chuyến. À đúng rồi, bạn của mẹ em có thể giúp mua thịt heo không cần phiếu. Loại có nạc có mỡ đan xen. Mẹ em đã xin cho mỗi người trong bưu cục mình được 1 cân, mọi người đưa tiền cho em nhé. Chiều nay em sẽ mang thịt qua cho mọi người nha. Mọi người liền rút tiền đưa ngay. Sau khi xong xuôi, Lăng Vãn ra ngoài, đạp xe đến thẳng nhà máy lò hơi.